xếp hàng cho em rửa chưa? không đó. Vô. Chưa. Rồi anh chào em nha. Bữa nay em tới chương trình kết nối để kiếm một người chồng hả vậy em? Rồi em muốn cái người đó thì sao em viết nói chuyện không được thì em viết ra giấy đi cho tụi anh đọc. Trời ơi người đẹp cái gì mà nói chuyện không được nổi không? Chắc tối gà giấu không quá. Cao 1m7. Trời ơi quá. Nhiều tuổi. Tìm một người phụ đàn ông là cao 1m7. 1m86 được không em? Cái này được không? 1m86 được không? Được luôn. Rồi Người đó nhiêu tuổi? Độ tuổi từ 25 tới 35. Mẹ hút ở trên này. Hút rồi. Giàu hả nghèo? quá rồi. Giàu nghèo em. Có dùng sầu riêng nữa không? To, củ to hả? Củ to. Củ to. Viết chữ kỹ kỹ đâu mà được để mà đọc con mày. Không cần giàu nghèo. Không cần giàu nghèo. Không cần giàu nghèo. Chung tình được không? Thằng đẹp trai không? Đẹp trai không? Giống anh này được không? Anh được không? Được ha. Ai cũng được hết vậy. Em tên gì? Em tên gì, nhiêu tuổi? Em tên gì? Em bao nhiêu tuổi? Gì vậy? Tên Ngân. Nguyễn Khánh Ngân. Khánh Ngân. Nguyễn Khánh Ngân, em bao nhiêu tuổi? Rồi tên quá đẹp ha. Nói chung là em Nguyễn Khánh Ngân. Nguyễn Khánh 24 Ngân 24 tuổi. Rồi. Rồi. Xinh xanh. Nghề nghiệp em đang làm gì? Nói chung là em nói thì Nghề nghiệp ở không. đã ta, nghề này đã ta. Rồi hôm nay thì em Khánh Ngân hay cô chú anh chị là 24 tuổi thì tham gia chương trình Kết nối yêu thương, tìm một người đàn ông cho bản thân của mình từ độ tuổi từ 25 cho tới 35, không cần giàu nghèo, cao. Để dành có quen ai chưa? Rồi thích có chồng ở đâu? Nước trong nước ngoài không? Em hát chưa không? Nước nào viết vô đưa giấy lên cho tao biết. Dùng quen nước trong nước ngoài. Nước trong nước ngoài đó. Nước trong nước ngoài vậy đó. Muốn anh em phi tấp thì rửa. Trời ơi, cái này coi nè. Quá dữ hả? Em nói nhìn tướng rất là đẹp nha. Quá đẹp luôn. Nước ngoài cũng được. Đã vậy nước ngoài cũng được ha. Nước nào? Campuchia hay Mỹ? Hả? Campuchia được không? Châu Âu ha. Châu Âu bự lắm á. Nói chung là Khánh Ngân con cái là nói chuyện không được. Quái bự con hay nhỏ con? Khánh Ngân nói chuyện được tuổi. Thích bự con hay nhỏ con? Cao 1m7. Thấy không? Bự. Cái gì Bự bự? ha. Quái bự ha. Quái bự ha. Cái nào bự là quái phải không? Cái gì bự? Mà có dài không? Thích bự có dài không? Đâu ghi chính xác chứ. Bự dài. Quá dữ luôn. Đây là Khánh Ngân nha. Mới 24 tuổi. Bự dài luôn, có múm không? Thì em cần cái người đàn ông đó phải có kinh tế như thế nào không? Phải có nghề nghiệp ổn định không Khánh Ngân? Tại vì giờ em hiện giờ em đang ở không nè. Nó phải có bự con quýt được không? Đâu? Công việc Ổn định. Phải cần công việc ổn định. Có cần lương tháng nhiêu không? Có cần lương tháng nhiêu không? Cần có lương không? Viết cho luôn để cho người ta mới hiểu. Để một tháng nó làm có 1-2 triệu không cũng không được. Tháng 50 triệu không? Hay là cần khoảng 15 triệu? Đổi găng xanh với quan. Lo cho em được là được phải không? Đã lo cho em được. Mà lo cho em một tháng là bao nhiêu mới được chứ? Cụ thể ví dụ là 1 triệu lo cũng được mà 100 triệu lo cũng được. Bây giờ cố định đi. Khoảng nhiêu? Khoảng nhiêu? 50% gì đó. Thu nhập bao nhiêu là nó sẽ làm bạn trai em được. Em đồ núi quá trời nhiều. Đồ núi chập trùng hả? Trùng.
Trắng quá trắng rồi cái gì ơi. 50 triệu nghe. Lương phải từ 50 triệu. Vài chục là 50 triệu. Rồi anh em ở đây có ai có khả năng không? Mua rồi. Mua hả? Mua. Có. Bán trà sữa được không? Có, tôi ứng cử. Khánh Ngân là em cao mét mấy? Khánh Ngân là cao 68. cao 1m68 ha. Chuẩn luôn, chuẩn luôn. Quá chuẩn luôn, gái chuẩn. Cao Em nặng nhiêu ký? Vô giờ anh nhiêu? Hả? Anh vô Em nặng nhiêu ký? 53 kg. 53 kg quá chuẩn ha. Rồi vòng 1 nhiêu? Vòng 1 mấy? Vừa đủ. Vòng 1 mấy? Là mình hiện tại là đang có một cái đối tượng là phù hợp đó, đang sống ở đằng cầu đăng nữa. Vòng 1 90. Wow, vừa sai. Vừa sai. Vòng 1 vừa sai. Vòng 1 90. Giới thiệu số đo ba vòng luôn đi, ghi ra hết đi. Số đo ba vòng của em nhiêu để cho người ta biết. Cái này phải là đại gia vô mới được đó nghe. Có đại gia nào mà chịu thì về đây nghe. Dũng cầm cầu á. Chịu anh Năm không? 5 sầu riêng. Anh Năm sầu riêng. Năm nào? Không biết hả? Ở anh năm nào? Không biết 5 sầu riêng. Biết không? Biết không? Tuy ông lớn tuổi một chút nhưng chịu làm không? Hút tuổi rồi. Không được. Đó, anh phi tấp Hồi được. nãy nói nhiêu? Hồi nãy nói nhiêu? 25 tới 35 hả? 25 tới 35 hả? Đó mấy anh phi tấp được không? Bây giờ mấy anh đây là chọn anh nào chỉ đại anh Chỉ đây đây. rồi anh đó vô ngồi luôn. Đó, từ đây qua đây nè. Chỉ. Rồi, anh nghiệp. Vậy. Khó chọn nhiều quá, khó chọn hả? Chọn hết đi. Biết ca hát gì không? Không nói chuyện của mình. Không nói chuyện được cho ca hát. Không. Là khó, ca này hơi khó nha. Ca này hơi khó. Quá. Em có thường đi đâu chơi không? Múa được không? Không ca hát múa được không? Em biết múa Múa không? điệu không? Múa. Em biết Múa. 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 Nhảy á. Biết nhảy không? Biết không? Đứng lên muốn vòng qua nhảy vòng qua. Ừ. Em không được, không biết. Không biết. Biết nha. Em là hồi đó tới giờ là mình có từng quen ai chưa? Mình tên gì anh? Có rồi ha. Mấy mối tình nè. Là gì? Nó đâu anh về? Ba mối tình rồi. Dạ. Rồi sao mà đến với nhau không được? Chưa mới lên tới. Đang giao cho chúng anh chứ. Bàn tay quá đẹp luôn ha. Ừ. Ghen. À, Đẹp quá ghen ha. Đẹp quá. Cái này là không hợp, nói là không hợp. Quá. Nói chung là ai mà thấy em Khánh Ngân phù hợp là để liên hệ với mấy anh em nghe. Em là không có biết nói chuyện nha mọi người. Em Thì nên bây giờ á, nếu mà có anh mà Hương á, là chỉ là tối là gì ra dấu thôi. Có anh Như nào là mà hai thì đưa hai, một đưa một phải không? Buổi tối đó. mình nha. Như vậy em không nói chuyện được thì phải ra dấu cho phải không? Khánh Ngân thì đó mà học tới lớp mấy nha. Cầm học được. Đang có chuyện ta kìa. Cấp 2, cấp 2. Lớp 9. Lớp 9 hả? Thì nó có cái trường dạy mà. Ừ. Như vậy năng khiếu. Lỗ mũi em có sữa không? Zin luôn ha. Thiệt không trời sao đẹp chứ vậy? Vậy là không sửa ha. Đã ta. Mình mới cầm Nó cao quá đó vậy. Cao quá đẹp quá. Kìa nóng quá rồi trời ơi, nóng quá rồi kìa. nóng thì kéo xuống một chút cho nó hở. Nóng quá. Nóng quá. Nóng quá. Quá nóng rồi. mấy anh này Bây giờ chỉ là mấy anh là chỉ nhìn nhan sắc thôi nha, với bây giờ là nói chuyện không được. Em thông cảm này chỉ nhìn dáng thôi. Nhìn dáng rồi cười cái lấy cảm tình cái. Chụp với bò hình ngay. Cười cái. Đó thì mấy anh mấy mấy anh nào mà muốn mà gọi là đặt gạch đó thì hãy nhắn tin vô nha. Đâu em đứng gì em đi vòng đây. Đúng rồi. Rồi đi vòng coi mới thấy đường nữa được. Để cho mấy ông nào mà có ấy đó thì ông nhìn kỹ nè. Quay vòng đây. Quay từ từ thôi. Quay từ từ. Quá đẹp luôn. Quá đẹp rồi. Riêng khung Vuốt tóc cái, vuốt tóc cái. Tấn công mong phòng thủ luôn rồi. Dữ. Quá dữ rồi. Ẹo cái. Biết múa không?
lắc cái mông cái ơi. Ừ, đầy đủ trơn nha, được tấn công mông thôi. Đứng lại chụp hình cái làm dáng kiểu đó kìa. Xây hơi qua đây, xây qua đây. Đứng kiểu chu đích á. Thì giống người mẫu mà. Người mẫu. Quá. Chung là Khánh Ngân thì cao 1m68. Em đi ra ngoài đây đi cho có ánh sáng đi, hôm nay nó hơi tối quá. Nè, đứng vô cổ cây xanh này nè. Đây nè. Ừ. Đó. Rồi làm kiểu coi. Lật mua gùa coi. Bị với Nghệ Giang luôn hả? Trời ơi, tạo dáng luôn, tạo dáng mặt luôn kìa. Đây là dáng của em Khánh Ngân hả? Khánh Ngân nha. Ủa, đây làm dáng chụp hình hả? Hồi nãy em nói bao nhiêu tuổi? 24. Giơ tay đi. 24 tuổi. Có mấy anh nào có yêu mến Khánh Ngân thì bình luận vô. Bình luận nhập vô. Em ấy thì Lẹ nghe. hồi nhỏ tới lớn thì cũng như là không có biết nói chuyện nha. Anh nào thích thì lẹ nghe để thôi mà mắc nghe mắc. Biết nè. Cô gần biết nè. Kéo xuống chút nữa. Cái gì hả? Cái gì hả? Ui. Ừ. Hé cái đường nước kìa. Cái đường nước gì? Nóng quá. Ôi trời, ai quay phim cũng nóng nha kìa. Quá nóng Nóng, rồi. nóng. Trời ơi, ông Nguyễn ông chảy nước miếng kìa má ơi. Thì do là Khánh Ngân là nói chuyện không có được.